con như mày đây con. Con như mày đây. Làm mấy? Con như mày đây. Vô phải công ty bị mua ở bên công ty ấy. À, vào công ty mà. Ada con đâu muốn à? Phi bán nó bóng đó. Chơi. Gà nó nhỏ quá hả? Cái gì? Muối từ cái nắng á, đây là hói, cái pin á. Chứ mẹ mày cắt đi. Làm đi xà xanh mà nhoi một. Xà xanh có nó mà mỡ não như thế đó. Ăn cái cho tao cái não. Không mà mỡ não. Đây. Vậy đó. Tôi thua mà. Bây giờ 50 năm một sinh. Con coi cho mấy phăng xí à. Mua.
lấy bao ai vô mà mở mới là vô kẹp con đó người sẽ ăn con sụt mấy các bạn bao gồm có là co bay nữa cắt đập ở bên trọt con rồi mấy đứa con ba con ở đây đặt gọn ba này thế rồi bay người ta thấy ơn dùng người ta rồi ơi ngon con nuôi mình rồi hơn là không ba bọn ọt cáp ấy chuột tên bọn cáp sang ấy quá